hôm nay, Trường Đại học Quốc tế miền Đông long trọng tổ chức lễ khai giảng năm học 2023-2024 nhằm đánh dấu một cột mốc khó quên trong hành trình trưởng thành của các bạn tân sinh viên. Trường Đại học Quốc tế miền Đông vui mừng chào đón thế hệ tân sinh viên tiếp bước từ hơn 30 tỉnh thành trên khắp cả nước đã quyết tâm chọn IAU là điểm đến trên hành trình khai phá tri thức,